sẽ khởi động bằng sử dụng một cái đầu đa chiều. And I choose obstetric, and then choose routine. So the first thing I'm going to do is in doing the image, in doing any examination, is I first of all increase my sector width. Đầu tiên thì mình sẽ mở rộng cái quang trường của mình ra. The next thing I'm going to do is to reduce my depth. Và tăng cái độ sâu của quang trường. And then the next thing I'm going to do is to do a HD zoom. Và sử dụng cái HD zoom. And then I sweep from head, then going down onto the baby's bottom. Và mình quét một lượt từ phần đầu đến phần chân của thai. And then I go down to looking at the position of the baby's feet. Và mình sẽ bắt đầu quan sát cái dạng của chân thai. So I first of all see that there's a heart motion is present. Xem tim thai đang có động không. So I can see that heart motion is present. So I've got a single baby in cephalic presentation. Thì chúng ta đang có ở đây là một đơn thai vô đầu. So now I'm going to go to examining the baby's brain. Bắt đầu thì chúng ta sẽ bắt đầu quan sát phần não thai. So now I'm going to try and augment to increase my penetration. Mình sẽ sử dụng cái mode augment, tức là cái mode tăng cái tương phản lên để mình nhìn thấy hình ảnh rõ hơn. Then I'm going to slightly increase my dynamic range. Và cũng như là tăng độ tương phản. And the baby's moving, so I have to move the baby. Trong quá trình siêu âm thì đương nhiên là thai sẽ di chuyển, thì mình sẽ cố gắng mình di chuyển theo thai để lấy được hình ảnh tốt nhất. Baby's very active. Back to HD zoom. Mình trở lại cái mode zoom HD để cho thấy rõ hơn. So the first thing I recognize is the cerebellar hemispheres. I need to check the diameters, but I see there's a communication between the fourth ventricle and the cisterna magna. Thì đầu tiên là ở cái phần hố sau mình thấy về cái các bán cầu của tiểu não, và mình thấy cái sự thông thương giữa não thứ tư với lại hố sau. Before the baby moves, I want to catch a 3D volume. Thì trong lúc mà mình có được cái mặt hình ảnh để giúp thì thầy đang cố gắng giữ cái hình 3D của não thai. So next, I look at the landmarks. I see here is the cerebellum. Mình sẽ thấy tiểu não. The aqueduct of Sylvius. Cổng Sylvius. Aqueduct of Sylvius' third ventricle. Não thứ ba. When I look at the hemispheres do not appear to be equal in size. Thì khi mà chúng ta đánh giá về hai cái bán cầu đại não thì có vẻ như là hai cái bán cầu đại não có kích thước không có đồng đều với nhau. When I look at the midline, I can see that there's a difference between the sizes. Thì khi mà đo đạc thì chúng ta có thể thấy sự chênh lệch này. Also, I cannot see any detail of a normal brain on this side. Nhưng mà cái phần mà cái não bên bán cầu đại não mà nó rộng hơn đó thì là mình sẽ chưa có thấy rõ cái cấu trúc ở trong. I can see there's an increase in the extra axial space. Thì mình sẽ thấy được cái phần giãn rộng của phần cấu trúc ở phía trước. I cannot see a clear cavum septum pellucidum. Mình không thấy rõ nó trong suốt. I have an abnormal appearance here at the level of the anterior complex, looks abnormal. Thì cái phần mà cái phức hợp trước của não con thì có vẻ như là bất thường. The third ventricle looks prominent. Não thứ ba thì mình thấy khá là rõ. I'm going to go through the posterior cranial fossa. Mình sẽ đi tới cái phần hố sau. And I'm going to take a measurement second trimester cerebellum. Bắt đầu tiến hành đo đạc vùng hố sau. I'm going to take a transcerebellar diameter. Mặt cắt cái đường kính ngang tiểu não. And what is the patient's due date? You put it in one. When I'm looking at this cerebellum, the cerebellum looks small. So I need to know what the gestational age is. So she's 21 weeks. Okay. Start the examination. Okay. I'm back.
The cisterna magna looks enlarged. Mình có thể thấy được vùng hố sau đó mình sẽ thấy nó giãn ra khá rõ. The upper limit for the cisterna magna is 10 Và millimeters. mình đo đạt từ lần 12 mm. When I look at the Sylvian fissure, I can see the normal operculization of the Sylvian fissure. Khi mình tới cái vùng rãnh Sirius bên mình có thể thấy cái dạng khá là bình thường. This looks normal for a patient who's at 21 weeks of gestation. Và đây là cái dạng bình thường của rãnh Sirius ở tuổi thai 21 tuần. I cannot see the near hemisphere. Còn cái phần mà bán cầu não ở gần cái đầu giò thì mình sẽ không thấy được do bị che. This is the medial side where I can see the hemisphere and this side looks okay, but there's an increase in the extra-axial space. Cái phần mà bán cầu não ở phía xa đầu giò thì có vẻ như là khá là bình thường, nhưng mà cái phần gần đầu giò thì bị che cho nên là mình sẽ thấy được rõ hình dạng. So this is this space abnormal. I want to know what is this structure here. Thì chúng ta cần phải khảo sát rất là kỹ cái phần mà bị che đó là cái gì. Question mark. Where's the question mark? Yeah. This baby is very, very active. So I'm just going to look, the baby's got into a tricky position. I'm just going to look at some of the rest of the baby's anatomy. Thì trong khi mà mình đang cố gắng mình xem não mà bé thì rất là hoạt động rất là nhiều, cho nên chúng ta sẽ tranh thủ mình sẽ nhìn những cái thành phần khác xem có bất kỳ gì khác không. So when I look at the hands, I see the fingers on this hand look abnormal. Thì khi mà mình chiếu xuống phần tay thì mình sẽ thấy là có một bất thường ở bàn tay. I come down to look at the baby's feet. Và cũng như mình xem tới phần bàn chân của thai. Back to look at the baby's heart. Và quay lại phần tim. So because the baby's in a difficult position for the brain, I'm going to just look at other structures. Vì cái vị trí của thai hiện tại thì không có thuận lợi để mình xem về phần não, cho nên là thầy sẽ xem trước những cái phần khác. I confirm that the stomach is on the left-hand side. Dạ dày là bên trái. And that the heart is on the same side as the stomach. Và trục tim thì cũng đúng bình thường. This is the descending aorta. Đó là động mạch chủ dưới. Left atrium, left ventricle. Dẫn tới thấp trái. Right ventricle, right atrium. Thấp phải cũng như là nhĩ phải. And I look at the split image showing the 4 chambers on one section. Thì mình sẽ chia đôi màn hình ra để mình xem một bên là các 4 buồng tim. And the 3 vessel view on the second image. Và các 3 mạch máu. The heart looks normal. Thì mình nhìn qua thì mình sẽ thấy là cấu trúc tim khá là bình thường. We colored up. Mình sẽ phổ màu lên. I look at the split image showing the 4 chambers. I'm looking for any evidence of cardiac abnormality, because for brain abnormalities, frequently cardiac abnormalities are associated. Thì việc mà đánh giá một cái bất thường tim thì cũng là trong cái quy trình thường quy của một cuộc đánh giá chung với bất thường não, thì thường hai cái này sẽ đi chung với nhau. So I'm going to take a third trimester, 15 seconds, 45. Stop breathing. 5, 4, 3, 2, 1. So I've acquired a volume. I save the volume to the screen, P3, go back to multiplanar, go to the first image, magnify it. Thì bắt đầu mình tạo cái dựng hình 3 chiều của tim. Stomach and the intrahepatic vein look normal. And then I look to see if there's any tricuspid valve regurgitation. Cố coi có cái dòng trào ngược quanh ba lá không. And I increase my volume speckle reduction imaging. And then I sweep going to PCI. Chuyển qua chế độ PCI. And the heart looks normal.
Thì kết luận là tim bình thường. And I go to the main pulmonary artery. Sẽ đi tới cái động mạch phổi. I'm going to go back to the brain, and I hope it's in a better position. But the Thì sau khi heart mình is khảo fine. sát tim xong mình sẽ quay lại phần não với cái mong chờ là tư thế của bé thuận lợi hơn. Back to routine setting. Augment. So start off the very first section. I cannot see the CSP. Thì quay lại thì não chúng ta đầu tiên là chúng ta sẽ thấy là không có thấy được cái ở trong suốt. You can see the choroid. Mình có thể thấy được đám rối bàng lọc. So I'm still on this near side of the brain. I'm seeing a soft tissue mass. Thì quay lại cái phần mà não, bán cầu lại não bên gần đầu giò thì mình sẽ thấy một cái khối khá là lớn. I cannot see any normal landmarks. Mà ta không thể phân biệt được những cái cột mốc giải phẫu bình thường của cái phần bán cầu đại não gần đầu giò. I want to look at the posterior cranial fossa. Tiếp theo là mình quay lại đánh giá phần hố sau. I'm going to select 3D. Sử dụng cái đa chiều để tạo hình. Stop breathing. Breathe away normally. Let's check my volume. No. Again. Stop breathing. Breathe away normally. I'm trying to get a 3D reconstruction of the posterior cranial fossa. Thì đánh cố tạo hình đa chiều của vùng hố sau. Stop breathing. So I come to the section on the A plane. I rotate around the Z axis. Increase my gain. I want to see the cerebellar hemispheres. I want to check the size of the cerebellar hemispheres on each side, and this is the vermis. Thì đang so sánh cái kích thước của hai cái bán cầu tiểu não cũng như là đánh giá về cái ghi nhận. I'll go back to 2D. I'm going to focus more on the posterior cranial fossa. I'm going to take another 3D volume. I need to try and get a better 3D volume. Thầy đánh cố tạo hình cái ba chiều của hố sau mà bé đang cử động hơi nhiều cho nên bây giờ đang cố. This is a better volume. Để mình sẽ tạo được cái hình đẹp hơn. So I want to compare the left and right cerebral hemisphere. This is the cerebellum, and the dimension of the cerebellum is okay. It's not small. Thì mình đo cái đường kính ngang tiểu não thì hiện tại thì khá là bình thường. And this is my vermis. Tiếp theo là mình đo về cái thùy nhọn. Anterior, superior, inferior, anterior, posterior. Các trục trên dưới, trước sau. So we start off at the very beginning. Mình quay lại cái bước ban đầu. We need to take a measurement of the head circumference, the BPD. Mình sẽ đo các chỉ số sinh học thai, cái đầu bằng đo đường kính. And then next we take a measurement of the head circumference. Bây giờ đo chu vi đầu. So that's appropriate for gestational age. Thì cũng khá rồi đối với tuổi thai này. So the summary of the findings. Number one, the right and left side of the brain is asymmetrical. Thì phần kết luận thì ta thấy là cái phần bán cầu đại não bên trái của thai thì giữa hai bên thì nó không có đồng đều, không có cân xứng với nhau, đặc biệt là cái phần bên trái nó to. Number two, there is no definition of the anatomy of the near ventricle. Cái thứ hai là cái phần bán cầu đại não ở gần đầu giò thì chúng ta không thể thấy được cột mốc giải phẫu. Number three, the extra-axial space is increased anteriorly, and it looks like it communicates possibly with the fluid-filled space in the midline. Ở cái vùng nang sừng trước thì thấy có vẻ như là nó hơi lớn, cũng như là nó thông thương với lại cái ống nang ở từ giữa. Number four, the third ventricle is dilated. Não thứ ba thì bị giãn.
So I have to be suspicious now of agenesis of the corpus callosum. Và do đó thì đưa tới cái nghi ngờ là coi chừng có bị bất sản thể chai. The posterior cranial fossa is enlarged. Phần hố sau cũng giãn. The cerebellar hemispheres are equal in size. Hai cái bán cầu tiểu não thì tương đối cân xứng. And the vermis, while there is a communication between the fourth ventricle and the cisterna magna, thì có sự thông thương giữa vùng hố sau với lại não thứ tư. The size of the vermis looks okay, so I think it's more likely to be Blake's than Dandy Walker. Thì cái kích thước của thùy nhộng thì khá là bình thường, thì cho nên là mình nghĩ tới cái việc có thể là một cái nang túi Blake hơn là một cái nhóm Dandy Walker. As I come around here, and then show the sagittal and axial section side by side. Now I'm going to rotate around to show the vermis. Thì mình chia cái màn hình ra để mình vừa xem cái mặt phẳng sagittal, vừa xem phần axial để mình đánh giá tốt hơn về thùy nhộng. I count the generic area of the vermis. So I need to take out my chart and look to see whether this vermis is small or normal. Thì mình sẽ lấy được cái chu vi của cái thùy nhộng tiểu não và có thể so với cái bảng tham chiếu xem coi kích thước chung của nó có bình thường hay không. Also in this view you can measure your angle. Và đồng thời mình cũng không quên mình đo cái góc của thùy nhộng. But I need to take I need to get a clearer measurement of the tegmentovernum angle. I cannot see this in 2D, but this is the angle I need to measure. Thì cái góc mình cần đo đánh giá về cái góc thùy nhộng có bình thường không? If it's less than 40, it supports Blake's. Thì nếu mà dưới 40 độ thì là mình sẽ nghi ngờ là cái nang túi Blake. But if the vermis is not formed or the area is abnormal, then I'm worried about inferior vermian hyperplasia. Thì còn trong trường hợp ngược lại thì có chừng sẽ còn cái bất thường của vùng hố sau. Now I'm going to look at the color Doppler examination of the brain. Tiếp theo thì mình sẽ phổ Doppler. I'm going to put on, first of all, start with power. Phải làm bằng cái power Doppler. Look at the machine. Clear F down to start with color. This one the color. Keeping on the color. Let's try slow flow for slow flow. I'll go to slow flow, go to number 4. Mình sẽ sử dụng cái chế độ slow flow. I want to Xem know dòng chảy chậm. if there is a mass in the brain on the near side. I want to know, is there a brain tumor? Nếu mà trong trường hợp giống như hiện tại chúng ta đang nghi ngờ thì có một cái khối ở bên cái bán cầu não bên trái, mình xem coi liệu có phải là u não hay không. In terms of looking at the brain tumors, if it's a teratoma, it's heterogeneous. Thì là một trong những cái khối u mình thường gặp là có thể là cái u quái teratoma. Because this is where MRI will be very, very helpful. Thì nếu mà trong trường hợp là teratoma thì mình có thể khảo sát thêm qua MRI, thì trong trường hợp MRI sẽ đánh giá rất là tốt. There is a midline, looks like an arachnoid cyst. Một cái nang màng nhện ở đường giữa. So if a astrocytoma is solid and it mimics hemorrhage. Nếu mà là có một cái dạng mà cái u astrocyto thì là nó có dạng tăng sáng cũng như là cái hình ảnh giả xuất huyết. If it's a choroid plexus cyst papilloma, it will be vascular. Còn nếu mà là papilloma của cái vùng đám rối màng mạch thì là nó sẽ cái dạng giống như là nó sẽ tăng cái mạch máu quanh của cái u. And if it's an ependymoma, it'll be periventricular and solid. Còn nếu mà trong trường hợp mà nó là cái u dưới động mạch tủy thì là mình có thể thấy nó là cái nằm ở cạnh của cái não thất. Okay. Does anybody from the audience want to ask any questions? Dạ, quý vị có câu hỏi gì thì mình cứ đưa đặt câu hỏi cho thầy. If you look at the lateral ventricle on the near side, it looks okay. You magnify the image in the lateral ventricle, you see this lateral ventricle looks normal. Mình thấy cái phần não thất bên ở bên phải thì bình thường. There's no ventriculomegaly. Không có dạng não thất. So, the posterior cranial fossa is abnormal.
Vùng hố sau thì vẫn bất thường những gì nãy giờ chúng ta đã quan sát. The anterior cranial fossa is normal, abnormal. Vùng hố trước cũng bất thường. And there is a asymmetry at the cerebral hemispheres. Và có sự bất cân xứng của hai cái cầu đại não. Because the baby is breech, I cannot do a vaginal scan. Thì hiện tại bé đã chuyển qua môi mông rồi, đầu ở phía trên, cho nên thầy không có thực hiện được siêu âm ngoại âm đạo. I am suspicious of agenesis because of their dilated third ventricle and the midline cyst. Hiện tại ngoài ra thì thông tin là mình sẽ đang có nghi ngờ của cái bất sản thể trai do mình thấy cái não thứ ba giãn rộng cũng như là cái nang từ giữa. This is a example where doing a transvaginal scan would be provide much better information. Trong những cái trường hợp mà mình cái phần bán cầu đại não gần đầu giò mà bị che khuất thì mình siêu âm qua âm đạo sẽ có thêm rất là nhiều thông tin. So what I might do is ask the patient to take a break and try and turn the baby and do a vaginal scan. Thì chắc bước tiếp theo chúng ta sẽ là cho bệnh nhân đi lại để mình mong chờ là bé quay lại phía cổ đầu để mình có thể thực hiện siêu âm ngoại âm đạo cho hình ảnh tốt hơn. And if the baby does not turn, then bring the patient back in a week and look again. Còn trong trường hợp mà chúng ta có thử cho bệnh nhân đi lại di chuyển rồi nhưng mà bé không có tư thế tốt thì có thể mình quay lại siêu âm một tuần sau. But I think in this situation, an MRI is going to be the most helpful. Nhưng mà theo tôi nghĩ thì là trong trường hợp này thì MRI sẽ có giá trị tốt nhất trong việc đánh giá tốt được chuyên môn não. I'm just going to change over to a C1 to 6 probe, so more penetration. Thầy sẽ đổi qua đầu dò C16 để mình tăng cái độ tập trung. So sweeping superiorly, the falx is irregular. The falx is irregular. Mình thấy cái liều não là mình có cái dạng rất là bất thường. A soft tissue mass. Đây là một cái khối mô mềm. I'm going to try and turn the baby. Can you help my machine? So next I'm going to go into a coronal section. Thầy sẽ chuyển qua khoảng cách corona. Are you okay? Okay. So it's important to look at the face, HD zoom. HD zoom, yeah. Important with the brain is to look at the face, so look at the orbits. Một trong những cái khảo sát cần làm nếu mà có nghi ngờ bất thường não thì mình sẽ đánh giá về khuôn mặt thai. Make sure there's no any clefting, both orbits. Đánh giá về cái ổ mắt thai cũng như là những cái huyết, cái sức mồ chảy vòm. Metopic suture. Đánh gian cho. So we can now see the midline cyst. Mình sẽ thấy rõ về cái nang từ giữa. I cannot see a normal CSP. Và nhắc lại thì mình sẽ không thấy được cái cách trong suốt của P1. We can see a soft tissue mass anteriorly. Cái phần cái sừng ở phía trước thì mình sẽ thấy một cái khối. When the mass takes on the texture of a hematoma, you need to consider astrocytoma. Khi mà cái hình dạng của cái khối nó giống như là cái mình đang thấy ở trên siêu âm đây thì là mình sẽ nghĩ tới cái u astrocytoma. If it's heterogeneous, it's a teratoma, and these are the two most common. Còn nếu trong trường hợp mà đó là cái phản âm hỗn hợp thì mình sẽ nghĩ tới teratom, thì đây là hai cái u não thường gặp nhất. Look when you look at the falx, you see that the falx is very irregular. Thì mình qua cái mặt cắt này mình sẽ thấy là cái hệ liều não nó rất là bất thường. And this is the mass effect from this tumor. Và đây là cái khối u mình có thể đo đạt được. The other thing you need to consider is interventricular hemorrhage. Và ngoài ra thì chúng ta cần phải phân biệt với một cái trường hợp xuất huyết trong não thấp. But I would expect it to be bilateral. Nhưng mà nếu mà trong trường hợp xuất huyết thì mình sẽ gặp ở cả hai bên. Now try to get a sagittal brain.
So I'll try to come around onto the coronal. This baby's in a very difficult position. Nãy giờ thì thầy đang rất là cố để mà tìm cái tư thế thuận lợi để siêu âm bé, nhưng mà bé bây giờ là chuyển hướng 180 độ so với ban đầu, cho nên là khá là khó khăn. So please tell the patient if I'm pushing too hard. Okay, let's look at the bladder. Oh, no, bladder. Okay, we might move on. Is there another patient? There's another patient? Okay, we'll go to another patient. I'm just going to see if I can try and turn the baby. Bottom's over here. Head's over here, bottom's over here. I'm just going to try and turn the baby, okay? Yeah. Thầy đang cố gắng để xoay bé, kiểu như ngoại xoay để coi có tư thế nó tốt không. You okay? You okay? So in the position when the baby's breech and you want to do a vaginal scan, you just try and see if you can turn the baby to the phallic presentation. Như thầy đang làm trong trường hợp mà thai đang là môi bông đó, thì mình sẽ có thể cố gắng mình xoay thai xem có thể quay được cái đầu xuống dưới không. If you look at the feet, you can see this. I thought for a second I could see ectrodactyly in one foot. But you've seen it, looks like there may be ectrodactyly in one foot. This baby is extremely active. So one foot looks normal, but the other foot looks like it has ectrodactyly. I think is another patient. Yeah, let's go to the next patient. And if you can ask her to walk around and see if you get the baby to turn. Do vị trí của thai hiện tại không thuận lợi lắm, nên là sẽ tiếp tục cái bệnh nhân thứ hai. So while the next patient is getting ready, just to give us a summary, there are multiple problems with this baby's brain, and any time when you see one abnormality, you always go looking for another. So there's an abnormality in one of the baby's hands, an abnormality in one of the baby's foot, and then multiple abnormalities in the fetal brain. When you see three problems, you need to consider a chromosomal microarray, looking for microdeletion, microduplication, and if the chromosomal microarray is normal, then next consider exome sequencing. Thì trong những cái trường hợp mà đa thì bẩm sinh nó nhiều cơ quan giống như vậy thì là từ bất thường não rồi bất thường chi, mình sẽ cần phải khảo sát tiếp về những cái di truyền, đặc biệt là đầu tiên là đầu tay sẽ là cái microarray. Nếu trong trường hợp mà microarray bình thường mình sẽ đẩy tiếp tới whole exome sequencing. Yeah, thanks so much. What's this one here? No, yeah. Don't go too tiny. No. Hidden somewhere, yeah? See if you can, see if you can find one long, because the 2 to 9 is in this book. Okay, now we're going to first semester, and we're going to be talking for the rest of the day today about the first semester of pregnancy. Tiếp theo trường hợp thứ hai thì mình sẽ siêu âm vào cái trường hợp thai trong quý 1. Thì cũng giống như là phần trình bày của chúng ta về sau thì mình sẽ tập trung vào quý 1. Okay, so the first thing to do is to start with the bladder and sweep from the bladder up to the fundus of the uterus. Khởi đầu thì chúng ta sẽ đi từ phần đại quan cho đến
phải từ bụng, then sweep from left hand side to the right. cũng như là mình quét qua hai bên từ trái qua phải. There's a single baby, Đây là một trường hợp đơn thai. and I can see that heart motion is present. Đánh giá hoạt động của tim thai. Okay, that's the first thing. Đó là những cái điều đầu tiên mình cần làm. So now I want to get more detail. Chúng ta sẽ đi sâu vào chi tiết hơn để hỏi thai. So the first I do is magnification. Chúng ta sẽ phóng to ra cái vùng quan trọng mình cần khảo sát. Now down to the level of the legs. Bắt đầu từ cái vùng chân, The cord insertion into the abdominal wall. vùng dây rốn cắm của bụng, I can see fetal heart motion, hoạt động tim, and then I come up to the fetal brain. và tiếp tới là phần não thai. So if I go to the fetal brain, I then magnify the image, Chúng ta sẽ phóng to ra để mình thấy rõ toàn bộ não thai, and I take 4 sections of the fetal brain. và thực hiện phân tích não thai qua cái bốn màn hình. So this is the very first section. I see that there's a single anterior monoventricle. Chúng ta có thể thấy phần não thất duy nhất ở vùng trán. So this is the first thing that I see. There should be 2 separate ventricles, and there's only a single anterior monoventricle. Như thông thường thì chúng ta sẽ cần thấy cái sự phân chia cái não thất, và hiện tại ở đây chúng ta sẽ thấy là dính nhau. The falx is missing. Liều não thì không quan sát được. And the chords should be the shape of a butterfly, but they are the shape of a bat wing. Đám rối màng mạch đáng lẽ ra phải có cái hình dạng giống như là một cánh bướm, thì bây giờ là một dạng cánh dơi. The aqueduct, the occipital bone distance is normal, Phần vùng hố sau xương đỉnh xương chẩm bình thường, and the 4th ventricle is dilated. và vùng não thứ tư thì bị giãn. So as these are all the features of alobar holoprosencephaly. Thì đây là những cái dấu hiệu của holoprosencephaly thể alobar. So next I'm going to change to a higher frequency transducer. Tiếp theo sẽ chuyển qua cái đầu dò có độ phân giải cái tần số quét cao hơn. You got it, great. Thank you. So the next transducer I move to is a C2 to 9, which is my favorite transducer. Tiếp theo thầy sẽ đổi qua đầu dò C2 tiếp thì So I start every examination with C2 to 9. thì thầy sẽ bắt đầu một đánh giá siêu âm thai bằng cái đầu dò C2 tiếp này. It's important when you're doing any examination to use more than one transducer because you only know what is the correct transducer after going to 2. Thì thường đương nhiên là chúng ta sẽ luôn luôn có cái sự lựa chọn của nhiều cái đầu dò khác nhau trong cái việc đánh giá thai. And this patient you will do a transvaginal scan, and I'll show you how much clearer it will be at transvaginal scan. Thì trong đối với trường hợp bệnh nhân này thì chút xíu nữa thầy sẽ thực hiện siêu âm qua nhã âm đạo để mình cho thấy được cái sự rõ ràng hơn so với đầu dò. So when you look at this brain, you want to look and see where's the falx. Thì đầu tiên là luôn luôn mình sẽ khảo sát về cái liệt não. So this is the cerebral peduncles, and this is the thalmi. And you want to check. Cái não và cái đồ thị. You want to see whether the thalmi are fused, because quite frequently in holoprosencephaly the thalmi are fused. Thì là trong những trường hợp mà não thất không phân chia thì mình cũng sẽ thấy là cái thể đồ thị nó sẽ dính nhau. I think they are fused anteriorly, but they are separated posteriorly. Thì là phần đồ thị dính nhau ở phần trước, nhưng mà cái phần giữa sau thì là sẽ cũng có chia rời ra. Quite frequently in babies who've got holoprosencephaly, they also have problems with the fetal eyes. Những cái trường hợp mà não thất không phân chia thì cũng sẽ kèm theo những cái bất thường ở vùng mắt. The orbits look very small. Mình sẽ thấy được là hai cái mắt thì rất là nhỏ. And the distance between the orbits is increased. Và cái khoảng cách giữa hai cái ổ mắt thì là xa nhau. So the baby has got microphthalmia and hypertelorism. Thì là mình sẽ có được cái trường hợp thai này là nhãn cầu nhỏ cũng như là hai mắt xa nhau. So now I want to look at the baby's heart. Tiếp theo thì mình sẽ khảo sát về tim. But I think I'm going to get much clearer images of this by looking internally. The kidneys look bright. Hai
hai cái thận thì tăng sáng, which is a feature of trisomy 13. thì những cái dấu chứng này thì là chúng ta sẽ nghĩ đến trisomy 13. So the baby has got 3 markers of trisomy 13. Nãy giờ thì chúng ta khảo sát 3 cái dấu của trisomy 13 trên thai này. It is a dilated fourth ventricle, Giãn não thất tư, holoprosencephaly, holoprosencephaly, não thất con kia, and hyperechogenic kidneys. và hai thận tăng sáng. I'm now looking for a hemivertebrae. Tiếp theo là thầy sẽ khảo sát về phần cột sống của thai. I need to increase the dynamic range. Tăng độ tương phản lên để mình thấy rõ hơn. The spine looks okay. Về phần cột sống thai thì có vẻ là ổn tốt. I want to look at the legs to see if there's any evidence of abnormality in the limbs or talipes, but there's no talipes. Coi có bị khỏe hay không, nhưng hiện tại thì không thấy. I need to check both feet to make sure that there's no talipes on both sides. Thì luôn luôn nhớ là khảo sát chân, khảo sát chi trong những trường hợp như là rối loạn nhịp sắc thể thường gặp. Quite frequently you will find when you look at the cord, there's only 2 vessels in the cord. You need to check the cord. Cũng như là khảo sát dây rốn xem có mấy mạch máu. Yeah, this is much better. The color is much better than this. So we're looking at the, it's okay. So looking at color, and we'll start for looking at color. I need to bring down my PRF. So I'm at 19, I need to go down to 11. Thì chỉnh cái PRF để mình thấy rõ về mạch máu. And I need to see, I can only see one artery, but this is not certain yet. Thì là cho đến hiện tại thì thầy chỉ thấy mạch thôi, mà cũng chưa chắc lắm. I need to be certain, so I'm going to go to the next step, which I'm going to go to slow flow. Tiếp theo thì thầy sẽ phổ thành cái mốt dòng chảy chậm. So I select radiant flow and I go to a map of 5. Now I'm looking at the cord insertion into the abdominal wall. Tiếp theo mình sẽ khảo sát cái vùng cắm dây rốn vào bụng thai. And now I'm going to look to come down to the bladder to confirm, and I can only see a single artery. Và đi kéo xuống phần bàng quang của thai thì thấy được một bệnh. So the baby's got 4 markers of trisomy 18. Holoprosencephaly, dilated fourth ventricles, hyperechogenic kidneys, and a 2-vessel umbilical cord. Và đó là dấu chứng thứ tư của những trường hợp mà mình nghi ngờ trisomy 13. Now I want to look at the heart. Tiếp theo là về tim. Because I know babies with trisomy 18 frequently have congenital heart abnormalities. So I check a first trimester cardiac preset and magnify the image, and now I can see 4 chambers of the heart. Mình sẽ cắt cái mặt cắt 4 buồng của tim. I can just split the image and demonstrate the stomach Cũng như là mình sẽ khảo sát tới phần dạ dày and the heart to see whether there's malposition of the heart. thì mình sẽ thấy được cái vị trí so sánh được cái vị trí bất thường của tim. So the stomach and the heart are on different sizes. Mình sẽ thấy được cái tim cũng như là dạ dày nằm ở hai bên khác nhau. Looks like dextrocardia or mesocardia, which is another marker for trisomy 18. Thì đó là cũng là một cái dấu chứng khác của bất thường sắc thể thai. So now we're going to go to color first, then power, Tiếp tục thì mình sẽ phẫu Doppler tim thai. and then I'm going to look for the cardiac outflow tracts. Những cái đường ra của tim. This is the main pulmonary artery, this is the aorta. Phổi là một chủ. I want to get more definition of the heart. Thầy đang muốn cắt được cái mặt cắt mình thấy tim rõ hơn. So I'm going to go to slow flow. Mình sẽ phẫu slow flow. I'm going to select a map of 4. Now I can see the 4 chambers for the first time. Như đây mình sẽ thấy được cái mặt cắt 4 buồng tim. I'm going to split my image into 2D and 2DC. So I can see the atria and I can see the ventricles, and there's normal size ventricles. Thì về cấu trúc tim hiện tại thì là các buồng nhĩ và thấp tương đối cân xứng. This is the left cardiac ventricle. Đây là thất trái, This is the right cardiac ventricle. thất phải. This is the main pulmonary artery. Động mạch phổi. It is much easier to see these vessels with slow flow than it is with color. Trong đặc biệt là trong 3 tháng đầu mình sẽ có thể thấy là những cái dòng chảy ở tim cũng như là mạch máu chính qua cái slow flow rõ hơn so với cái mode color thông thường. You can choose to turn the background so you can see the main pulmonary artery and the aorta. Và bằng cái xử lý nền của máy thì mình cũng có thể thấy rõ đường đi hơn.
So most babies with trisomy 18 have a cardiac abnormality, but the only thing I can see is an apical ventricular receptor defect. Thì hầu hết những cái trường hợp mà bất thường khi thai ở trisomy 18 thì là thường sẽ kèm theo bất thường tim, và một trong những cái thường gặp nhất là thận thấp. When I look at the transverse aorta, it looks a little bit smaller than I expected, but I think it's okay. Thì mình khảo sát tiếp về cái động mạch chủ thì có vẻ như là cái eo mạch chủ hơi nhỏ, nhưng mà hiện tại thì quá sớm để mình có dùng được. Okay. We might then we go this patient and we next move to a transvaginal scan, but first I want to check to see for polydactyly, because polydactyly is a feature of trisomy 13. Thì tiếp theo thì thầy muốn kiểm tra về chi, để mà kiểm tra có cái tình trạng dư ngón hay không, thì nó là một những cái dấu chứng thường gặp của trisomy 13. We are in the middle of reporting a new finding where the anterior cerebral artery is absent in babies without prosencephaly. Thì mình sẽ thấy là cái phần máu sẽ chán ở trước thì nó sẽ bị mất, sẽ không thấy được trong những trường hợp ở thấp duy nhất. So I want to look at this in this baby. So if we go to the circle of Willis, we may have better chance of showing this internally, but let me try it out. Thường cái việc mà phổ mạch máu ở trong não thai trong quý 1 thì sẽ dễ hơn nếu mình sử dụng từ đạo, và thầy đang cố thực hiện. I need to show this to you. I'm not getting the definition today. Mình sẽ just quickly check the hands to see for polydactyly. Mình xem có dư ngón không. It's okay. We'll look to Tay thai tại bình thường. The feet look okay as well. Chân. No, it's maybe polydactyly this way. Thấy là cái chân bên trái bị dư ngón. So if I see polydactyly, this makes me think trisomy 15 as specified. Thì với những cái dấu chứng nãy giờ chúng ta khảo sát thì là rất tự tin có thể nghi ngờ về dạng trisomy 13. Babies with trisomy 18 also frequently have got tachycardia. Và đặc biệt là coi mình xem nhịp tim thai, trong những trường hợp trisomy 13 thì rất dễ để thấy nhịp tim thai nhanh trong cái khoảng thời gian. So we measure the baby's heart rate. So 180, so the baby's got tachycardia. Nhịp tim thì cũng 187 khá là nhanh. So all these point towards a baby with trisomy 13. Thì tất cả những cái dấu chứng nãy giờ chúng ta khảo sát thì là đều hướng tới một chẩn đoán về di truyền là trisomy 13. While most babies present with increased nucleus translucency, this baby does not have an increased nucleus translucency. Hầu hết những trường hợp trisomy 13 chúng ta có thể bắt gặp bằng cái dấu chứng thông thường là tăng độ mạch da gáy, và hiện tại độ mạch da gáy của thai thì bình thường. The other thing you can look at is the ductus venosus. Tiếp theo mình khảo sát về ống túi mạch. The ductus venosus is entering normally into the right atrium. Thì đường đi của ống túi mạch khá là bình thường đi vào nhĩ phải. And it's got a normal A wave. Và cũng như là có sóng ao bình thường. So this is okay. Okay, we'll empty the bladder and do a transvaginal scan. Tiếp theo thì sẽ cố gắng thực hiện siêu âm qua nhã âm đạo. One last thing. Just quickly look at the linear line. Yeah, thanks. So this is just moving to a higher frequency. Mình sẽ sử dụng cái đầu dò với tần số cao hơn. So now you see that this image is clearer than any of the other probes that I've used. Thì đầu dò này mình sẽ cho thấy được cái hình ảnh của cái cấu trúc não rõ hơn so với nãy giờ mình đã thực hiện. It just shows the importance of trying out different probes to get the images that you want. Và điều đó cũng chứng minh là nếu mà trong trường hợp trong tay chúng ta có nhiều cái loại đầu dò khác nhau thì chúng ta có thể thử để xem đạt được cái hình ảnh tốt nhất. Just please to ask the patient, is she okay? Is this not causing any pain? She's okay. Just want to get a better look at the eyes. Cố tạo ổ mắt để tốt hơn. So now you can see the orbits more clearly. Mình thấy được hai cái nhãn cầu rõ ràng hơn với cái đầu dò. Okay, let's go to TV. Bây giờ mình sẽ chuyển qua cái siêu âm não đạo.
Empty the bladder. Or just let me see. Let me check first. Just hold on. If there's not much fluid, we might save time. Yeah. Oh no, empty the bladder. Is the other patient back or not? In babies with holoprosencephaly, the anterior communicating artery is absent. Trong những cái trường hợp mà não thức duy nhất thì là cái vùng cái sự thông thương của cái động mạch ở vùng trán trước thì mình sẽ không thấy được. So when the patient empties her bladder, we put in the vaginal scan, we will look at the anterior cerebral artery with slow flow. Thì trong những trường hợp này có thể khảo sát được cái dòng chảy của động mạch đó thông qua cái dòng chảy rất là tốt. Also, the ventricular septal defect will be easier to see at vaginal scan than abdominal scan. Và cũng như là những cái trường hợp mà không liên thất mình cũng có thể khảo sát rất là tốt thông qua cái đầu dòng chảy. Yep. Are there any questions from the audience? Dạ, quý đại biểu có câu hỏi nào từ quý đặt? Is the other patient, who is the first patient you scanned, she's coming back? Okay. Because we've got the C2 to 9 probe, we look at brain with the C2 to 9 probe. That's a lobar holoprosencephaly. Yeah. Right, first patient. Thank you. So the type of holoprosencephaly is a lobar holoprosencephaly. Trong trường hợp thứ hai vừa rồi mình khảo sát thì đây là một cái dạng não thất không phân chia và không phân thùy alobar. I want to show you when we do a vaginal scan that the fourth ventricle is dilated as well as a lobar holoprosencephaly. Thì là chút xíu khi mà mình khảo sát qua đầu dòng tạo thì mình sẽ thấy rõ là não thứ tư bị giãn trong những cái dạng alobar. It's important when looking at the brain in the first trimester that you look in four sections. Thì là rất là quan trọng trong việc mà đánh giá não thai trong 3 tháng đầu thai kỳ là mình sẽ chia những cái mặt cắt ra ở 4 bài thành để khảo sát cái này. The last and the fourth section I looked at was the fourth ventricle. Và cũng như là cái phần cuối cùng mình khảo sát là não thứ tư. 50% of babies with trisomy 13 have a dilated fourth ventricle, and 80% of babies with trisomy 18 have a dilated fourth ventricle. 50% những trường hợp mà thai trisomy 13 sẽ có giãn não thứ tư, và cũng như tương tự như là 80% đối với trường hợp của trisomy 18. The fourth ventricle is a very important structure in the first trimester. Và do vậy thì não thứ tư là cái việc đánh giá rất là quan trọng trong việc mà đánh giá bất thường thai trong 3 tháng đầu thai kỳ. So we're going back to the first patient to see. Mình sẽ trở lại trường hợp thai đầu tiên. The baby is still breech. Vẫn là bôi mông. So if we come around and look at these foot, this looks like polydactyly. Thì là mình quay lại mình khảo sát về chân thì mình sẽ thấy là cái tập duyên ngón. And also there is syndactyly. Is polysyndactyly. Duyên ngón một cái. The digits of the feet are disorganized. Và mình sẽ thấy là cái dạng phân bố của ngón chân của thai nó rất là bất thường. You have a big toe out here which has got 2 digits. Cái phần ở chỗ ngón cái thì mình sẽ thấy có 2 ngón. This is preaxial. Là cái dạng preaxial. Preaxial polysyndactyly. Có nghĩa là tập duyên ngón của ngón cái. Preaxial syndactyly or preaxial polydactyly has a much stronger association with genetic abnormalities than postaxial. Thì là cái tập duyên ngón ở vùng ngón cái thì có cái liên quan đến những cái bất thường liên quan đến đơn gen nhiều hơn so với ở duyên ngón ở cái phần hố. Yep. Oh, I see. Yeah, okay. You want to change back? Yeah, okay. Just. Yeah, okay. That's fine. Set it back. I'll check the other foot.
important when you see an abnormality in the foot is to look for evidence of talipes. Khi mà mình thấy bất thường ở ngón chân thì mình không quên đi khảo sát coi có khỏe chân hay không. When you're looking for when you're looking at the bones, increase your dynamic contrast. Khi mình khảo sát xương thì nhớ mình sẽ tăng cái gain lên. The abnormality of the foot is unilateral. You don't want to change back? Go ahead and change back. I want to change back. Oh, we're behind the schedule. A lot. Well, maybe we do the vaginal scan of the first patient. Yeah. I'll be quick here. I'll be very quick. But if we do the vaginal scan of the first patient, yeah, I will do 3 minutes more on this patient, okay? Don't worry about the same being a different patient now. Just continue. Yeah. Okay. Yeah. There's a different condition. So I'm trying to get an occipital frontal diameter. I want to come down and have a look at the baby's orbits. So this is the left orbit and the right orbit. Cố gắng để khảo sát cái trán mình sẽ thấy được hai cái nhãn cầu hai bên. Got a small nasal bone. Một cái xương mũi nhỏ. The facial profile. Cũng như là mình sẽ cắt được cái profile mặt thai. Bent. When you're scanning the brain, you need to use 2 hands. I don't know if you can see my hands. Thì khi mà mình siêu âm não thai, đặc biệt trong những cái tư thế khó thì gần như là mình sẽ cần phải sử dụng cả hai tay để mà đưa thai vào cái tư thế thích hợp. Okay, we'll go to the vaginal scan first. Is the first patient back? Mình sẽ quay trở lại siêu âm cho ca thứ hai. Not yet. Okay. If you look at the midbrain and brainstem, they look small and hypoplastic. Thì khi mà chúng ta đi tới khảo sát cái vùng thân não giữa thì mình có thể thấy là có vẻ như thân não nó bị thiểu sản. So this is the cerebral peduncle here. But when I look at the thalmi on both sides look very small. Khi mình khảo sát về vùng đồ thị thì có vẻ hai cái đồ thị hai bên rất là nhỏ. So with the posterior cranial fossa abnormality, I am suspicious that there is also midbrain hypoplasia. Thì với những cái trường hợp mà bất thường của não sau thì phần não giữa, phần thân não thì cũng nên nghi ngờ có bất thường kèm theo. Normally at this stage, when you look at the thalmi trace, the thalmi should be this size. Thường thì với cái ở cái tuổi thai này thì kích thước của đồ thị thì sẽ khoảng như vậy. So this is the position of the thalmi, and then this is the position of the caudate nucleus. Thì đấy là cái kích thước và cái hình dạng của đồ thị cũng như là This is the position of the ganglionic eminences. Và tiếp theo là cái vị trí và kích thước của This is the quadrigeminal. This is the quadrigeminal cistern. Next page, is she back yet? No? Okay, and let's look at the hands. So we come across, it looks like there is syndactyly of the fingers. mình sẽ nhìn cái phần tay
tay thì mình có thể thấy được phần trẻ cái phần syndactyly ở phần tay. There's a gap here. These two appear fused. Dính ngón, bây giờ mình sẽ thấy dính ngón ở hai bên. His hand appears clenched. So there's an abnormality of both the back. Okay. When you see this abnormality in the hand, you need to consider ectrodactyly. Thì khi mà mình thấy những cái bất thường tay như vậy thì mình sẽ nhớ cụm từ ectrodactyly. And when you see ectrodactyly, you need to look at the lip to see if there's cleft lip, cleft palate. Và khi mình thấy cái trẻ ở cái bàn tay như thế này, mình sẽ cần khảo sát về môi xem có bị sức môi hay không. Well, ectrodactyly may be unilateral or bilateral. When it's bilateral, it's got a stronger association with genetic abnormalities. Thì cái phần mà trẻ ngón như vậy thì thường có thể là một hoặc hai bên, nhưng mà khi mà nó kèm cả hai bên thì thường sẽ liên quan đến bất thường gen. When you see ectrodactyly in the hands, you look for ectrodactyly in the feet, and then commonly it's associated with deafness. Cũng như là khi mà mình thấy trẻ ngón ở tay thì mình sẽ khảo sát luôn phần bàn chân xem có trẻ hay không, cũng như là nó sẽ có tăng cái nguy cơ liên quan đến tiếng biết. We are a little bit behind schedule, but I will do a quick vagina scan just to show one or two things. Thì mình đã bị trễ chương trình khá nhiều rồi, nhưng mà thầy sẽ cố gắng mình thể hiện cái hình ảnh thai quý 1 qua đầu dò âm đạo nhanh nhất có thể. And also, I please ask you, the audience, if you have any questions you want to ask me, write them on a piece of paper and bring them up or pass them up. Và có kỳ quý đạo biểu nào có câu hỏi nào thì mình sẽ có thể viết và đưa lên bàn của thầy để thầy trả lời. When I start a first semester scan, I start transabdominal with a full bladder. Khi mà khởi động của cái siêu âm ngã âm đạo đầu tiên thì mình sẽ trong quý 1 mình có thể bắt đầu một cái bàn quang đầy. I do a crown lump length, BBD, head circumference. Để đo những cái chỉ số sinh học thai. Abdominal circumference, femur length, and humerus length. Đầu, bụng, chân. So I do the biometry first, and as much of the anatomy transabdominally, and then I do a transvaginal scan. Thì thường những cái đo đạc đó mình sẽ thực hiện qua bụng, và sau đó mình sẽ thực hiện tiếp những cái đánh giá về chi tiết về mẫu thai qua đo đạo. Underwear. So, in examining the fetal brain, I will talk about this in a second. There is a reason why I do 4 sections, because it's how you pick up most brain abnormalities in the first semester. Thì bây giờ mình sẽ quay lại cái trường hợp thứ hai, là cái trường hợp mà nghi ngờ trisomia 13 ở quý 1 qua ngã âm đạo. Okay, thanks. Do we have a sheet we can cover the patient? Can you ask the patient to sit on her hands? Or do something to put on their hands? Okay, so first of all is I'm going to reduce my depth. And now I have an oblique section through the baby's face. Lift your bottom up. And yes, yeah, put that underneath. Okay. Thank you. So, as we come across the fetal face, sẽ khảo sát về cái phần mặt thai. I'm looking to see whether there's any evidence of facial clefting, because this is very common. Mình sẽ khảo sát về xem coi có bị sức môi chở bọt hay không. And this is a proboscis. So proboscis is a common finding in babies with hold up frozen carefully. Mình sẽ thấy cái phần trán nó hơi nhô ra, đặc biệt là mình sẽ dễ gặp trong những trường hợp mà đảo thức không phân chia. So we magnify the image and I look at the orbits. I can see a lens on both sides. Và mình có thể thấy những cái hai bên mắt thai. The eyes are stuck forward, proptosis. Cái phần hai mình sẽ thấy rõ là hai cái nhãn cầu bị nhô ra khỏi cái vùng mặt phẳng của mặt thai. I'm going to take a 3D volume. So I go to multiplanar. Now I can see, as I look across, I can see the
single anterior monoventricle, Mình sẽ thấy cái phần não trước phòng não thất trong phân chia, and the choroids going across the midline. và cũng như là cái hình dạng bất thường của This is the cerebral fourth ventricle. tiếp theo là phần não thứ ba và não thứ tư, This is the aqueduct. phần cống não, This is the cerebral peduncles or mesencephalon. cũng như là phần cuốn. So now you can see the fusion of the thalami across the midline. Mình sẽ thấy rõ hơn phần dính của đầu thị ở vùng giữa. You can save this volume and put it on Opus. I look for the hands to see if there's any evidence of polydactyly, because this is common in trisomy 13. Và giống như hồi nãy thì mình sẽ khảo sát về phần hai bàn tay của thai xem có bị đa ngón hay không. But this baby's hand does not look like polydactyly, it looks like a normal cat. Nhưng mà hiện tại đối với thai này thì là bàn tay bình thường. When you look at this, you can look at an rendered image. Và mình sẽ có thể mổ dựng hình lên, thấy rõ về cái ngón tay. And you can see a profile of the baby's face. Thì chỉ cần rất là nhanh thôi là mình có thể thấy được là cái dựng hình của ngón tay rất là rõ. You can move to HGC and move the light source. It's important when using the gray threshold, because with gray threshold you can write in the echoes. Look at the fourth ventricle. Tiếp theo thì mình sẽ khảo sát về não thứ tư. You appreciate how the fourth ventricle is dilated. Thì mình có thể thấy cách sơ qua là mình sẽ thấy là não thứ tư nó đang giãn. So this is the measurement of the fourth ventricle here. Mình sẽ đo đạt từ kích thước là khoảng 33. This is very abnormal. Và với sự giãn này thì rất là bất thường. Stop breathing. There are two ways of looking at the fourth ventricle. Có hai cách để mình khảo sát về não thứ tư. You can look at the fourth ventricle in an axial section, Có thể thông qua mặt phẳng axial, but you can also choose to look at it on sagittal. hoặc là mặt phẳng sagittal. When you look at it on the sagittal section, you can now appreciate that this here is the brainstem, Thì khi mà mình cắt qua mặt phẳng sagittal thì mình sẽ thấy được cái thân não. and this is the brainstem to the occipital bone distance, which is increased. Và cái phần ở phía sau của cái thân não thì mình sẽ thấy được cái khoảng cách nó tăng lên. This is the choroid, the roof of the fourth ventricle. Đây là cái mái của não thứ tư. When you look at the profile of the baby, it is abnormal. Thì khi đây mình sẽ thấy cái dạng chung của cái khuôn đầu của mặt thai mình sẽ thấy rất là bất thường. You can calculate the angle of frontomaxillary facial angle. Mình sẽ đo đạt cái góc In babies with holoprosencephaly, the frontomaxillary facial angle is reduced. trong những trường hợp mà có holoprosencephaly thì mình sẽ thấy cái góc này bị giảm. Okay, I think we better stop again. I'm going to get a 3D volume yet. So when you're taking a volume, you press 3D. Tiếp theo thì thầy sẽ cố định hình 3 chiều của thai quý 1 qua đầu dò tạo. Quality max, angle 100%, and then ask the patient to hold her breath. 5, 4, 3, 2, 1. Breathe away normally. It's important to count so the patient knows how long they need to hold their breath for. Thì lúc mà mình định hình 3 chiều thì rất là quan trọng để mình nhờ bệnh nhân nhịn thở chút xíu và cũng đếm để mình biết mình còn nhịn thở bao lâu. Now you can see the proboscis, the abnormal appearance to the fetal profile, and the abnormal nose. Với sự dựng hình này thì mình sẽ thấy được cái hình ảnh của mặt thai rất là bất thường. When you see the proboscis, if you turn down to a silhouette mode, you can sometimes see a single nostril in the proboscis. Khi mà mình dựng cái hình này mình để qua chế độ silhouette mình có thể thấy được cái chỉ có xương mũi duy nhất. And then you can translate through the volume and look at the rest of the anatomy.
but the baby does not have any skeletal abnormality. You can see the radius and ulna and the bones of the baby's hands. Khảo sát luôn về cái xương tay, cánh tay thấy bình thường. Which look normal. Quite frequently you will find that the baby has got the low set ears. Một trong những cái thái đáng chú ý là mình có thể thấy được tai đóng thấp. Is the baby's ear. Mình có thể thấy được cái dạng của tai. Which is another feature of trisomy 13. Đó là những cái dấu chứng mà mình có thể bắt gặp trên ổ thai bị trisomy 13. Okay, you better stop. Great, thank you. Dạ, live scan sáng nay thì Thank you very much.